Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Lỗi mật khẩu. Vui lòng nhập lại. Nửa đêm ngoài cửa truyền đến tiếng mở khóa mật khẩu. Khi tôi nghĩ đó chỉ là một cơn ác mộng, âm báo khóa cửa lại vang lên. Nhập mật khẩu thành công. Chào mừng về nhà. Nghe thấy âm thanh này tôi hoàn toàn tỉnh dậy. Đồng hồ treo tường điện tử trước mặt cho thấy bây giờ là 12 giờ rưỡi sáng. Vâng, cuối cùng có tiếng cửa bị đẩy ra. Mặc dù rất nhẹ, nhưng trong đêm nay lại rất rõ ràng. Da đầu tôi nổ tung. Âm báo mật khẩu vừa nghe không phải là mơ. Tôi sống một mình, không ai biết mật khẩu ngoài tôi. Có người lạ vào nhà tôi lúc nửa đêm. Nghe tiếng bước chân đến gần, tôi nhắm mắt lại, cố gắng duy trì hơi thở bình thường. Những người bước vào giường như mò mẫm trên tường. Trong lòng tôi cầu nguyện đối phương chỉ là kẻ trộm. Lấy đồ rồi nhanh chóng đi, có thể phá tài tránh thiên tai đã là kết quả tốt nhất rồi. Lúc này ngoài cửa đột nhiên nhớ tới tiếng gõ cửa. Tôi nhắm mắt lại, trái tim sắp nhảy ra khỏi cổ họng. Tôi không thể mở mắt, nhưng những người bên ngoài rõ ràng không có ý định rời đi. Tiếng gõ cửa kéo dài nửa phút, thật khó để giả vờ ngủ tiếp. Phải làm sao? Những người vào nhà tôi dường như cũng nghi ngờ tôi đang giả vờ. Tôi cảm thấy một hơi thở dừng lại trước mặt tôi. Mặc dù nhắm mắt, nhưng tôi có thể tưởng tượng người kia đang nằm trước mặt tôi. Quan sát biểu cảm của tôi, người dám vào nhà lúc nửa đêm. Tôi sợ cái gì cũng có thể làm được. Nếu tôi lộ ra một chút sơ hở, hậu quả không thể tưởng tượng được. Ngay khi tôi căng thẳng đến mức cực đoan, hơi thở đó đã biến mất. Bên kia nhà vệ sinh có tiếng mở cửa và đóng cửa. Kẻ đã đột nhập vào nhà tôi trốn trong nhà vệ sinh, nhưng lại cho tôi một chút sức sống. Tôi lập tức nheo mắt nhìn một vòng. Không còn ai trong phòng nữa. Sau đó tôi giả vờ như vừa mới thức dậy. Thiếu kiên nhẫn hướng ra ngoài cửa hô một câu ai vậy? Có cái gì? Tôi đi dép vào và đi ra ngoài, muốn lập tức mở cửa xông ra ngoài. Bên ngoài cửa có tiếng của một ông già. Cô có con không? Tôi vừa bị ngã ở nhà. Tôi nhìn ra từ mắt mèo. Trong hành lang có một ông già cao tuổi. Đây là thời điểm tốt nhất để tôi rời khỏi nhà. Được rồi, tôi sẽ xem giúp ông. Nói xong tôi muốn mở cửa. Điện thoại vang lên một âm báo. Hàng xóm chú ý nhé. Có một tên sát nhân lẻn vào tòa nhà số 1. Tối nay đừng mở cửa. Tòa nhà số 1 là tòa nhà tôi sống. Nhưng chẳng bao lâu sau, những người thuê nhà không ngủ bước ra và bồi thuốc cho ông ta. Còn nói hắn luôn thích chơi người. Người tin hắn đều là kẻ ngốc. Nhóm hộ gia đình không ghi chủ số nhà, chỉ có nick WeChat. Người gửi tin nhắn tên là PP. Trước đây cũng thường thích đùa trong nhóm. Tôi cũng không tin hắn ta. Ngoài cửa chỉ là một ông già, không có gì đe dọa về thể chất đối với tôi. Nhưng nó giống như biết tôi đang nghĩ gì. PP gửi cho tôi một tin nhắn. Kẻ giết người sẽ hỏi bạn có dịu không? Đừng mở cửa. Nhìn thấy tin tức này tôi rất ngạc nhiên. Ông già bên ngoài vẫn đang hỏi có thể giúp được không? Đầu gối tôi đau, não tôi rối tung lên. Nhưng lúc này tôi không có thời gian để do dự và từ chối. Người trong nhà vệ sinh giống như một quả bom hẹn giờ, có thể mở cửa bất cứ lúc nào. Tôi mở hộp thoại tròn. Viên Viên là người quen duy nhất của tôi ở đây. Hắn sống ở số 210, tòa nhà số 2. Bên ngoài có người gõ cửa. Hàng xóm nói đó là kẻ giết người, không thể mở cửa. Trong quá trình chờ câu trả lời, tôi nhanh chóng gửi tin nhắn. Hắn quả nhiên còn chưa ngủ. Sau khi xem tôi nói nhanh tình hình lúc này, hắn trả lời làm sao hắn biết rõ như vậy. Thời gian còn trùng hợp như vậy. Viên Viên đang nhắc nhở tôi. Làm sao hắn có thể vào đúng lúc tôi sắp mở cửa, gửi tin nhắn này và biết tôi đang nói về cái gì. Nhưng bây giờ tôi hoàn toàn không quan tâm đến bởi vì một số thông tin khiến tôi sợ từ đầu đến chân. Làm sao Viên Viên biết người hàng xóm này là nam? Tôi nhớ khi Viên Viên nói chuyện, đối với những người không chắc chắn về giới tính hay sử dụng đại từ chung, cô ấy chưa gặp hắn mà. Phản xạ có điều kiện của con người rất khó thay đổi. Đây có phải là vòng tròn không? Tôi toát một lớp mồ hôi lạnh. Quyết định thử hắn một chút. Tôi sợ quá. Chờ ông già này đi. Đến đây tìm tôi đi. Cô ấy gần như trả lời trong vài giây. Bạn ở đâu? Tôi lạnh cống. Hầu như không cầm điện thoại. Viên Viên biết số nhà của nhà tôi. Hắn không phải Viên Viên. Tôi đã quyết định. So với người già ngoài kia, thì người trong nhà vệ sinh đáng lo ngại hơn. Tôi chuẩn bị rời khỏi nhà. Bất kể người này lấy được điện thoại của Viên Viên bằng cách nào. Tôi muốn biết đây là ai. Tôi đang ở tòa nhà số 1. 308. Đến đây đi. Người già bên ngoài có lẽ vì không đợi tôi trả lời, rời khỏi cửa nhà tôi đúng như tôi muốn, để đối phó với hắn ta. Nhưng tôi vẫn lo lắng khi mở cửa, người trong nhà vệ sinh sẽ đột nhiên ra ngoài. Bên cạnh dựa vào một cái cột phơi quần áo. Tôi nhanh chóng đặt nó lên tay cầm nhà vệ sinh. Khoảng cách ngắn, tốc độ nhanh. Người bên trong không phản ứng được. Cửa này mở vào trong. Cột phơi quần áo trở thành chốt cửa. Bên trong đột nhiên truyền đến tiếng cửa kéo. Sức mạnh lớn làm tôi giật mình. Quả nhiên có người ở bên trong. Chốt cửa này không chống được lâu. Nhanh chóng mở màn hình, nhét gối vào chăn. Sau khi lấy máy dự phòng, mở cửa chạy ra ngoài. Sắp xảy ra. Bảo toàn mạng sống. Căn hộ này không an toàn. Tôi sẽ đi trong khi lên kế hoạch. Tôi xuống tầng 1, nhưng phát hiện cửa căn hộ bị khóa. Cánh cửa này đang trong tình trạng hư hỏng. Bình thường hoàn toàn không khóa. Tôi rất lo lắng. Sảnh tầng 1 quá trống trải. Tôi phải chạy lên lầu. Nhảy từ cửa sổ hành lang tầng 2 cũng không được. Đây là hẻo lánh. Căn hộ ở vùng ngoại ô. Để đảm bảo an toàn, bên ngoài căn hộ có một bức tường lưới điện. Nếu cửa tầng 1 bị khóa, cửa tường chắc cũng bị khóa. Tôi không ra được. Sau khi nhận ra điều này, tôi lạnh cả người. Bây giờ chỉ có thể tìm chỗ trốn.
May mà tôi đã báo cảnh sát, chỉ cần đợi cảnh sát đến thôi. Hành lang quá trống trải, ở đây lâu không an toàn. Có một phòng vệ sinh nhỏ ở cầu thang tầng 3, cửa có thể khóa ngược. Tôi rút chìa khóa ra khỏi cửa và trốn vào, lại khóa cửa lại 2 lần, tìm được một chút cảm giác an toàn. Lúc này tôi nhận được một tin nhắn, được gửi từ xa. Tôi đến cửa nhà bạn rồi, tôi vốn là để mời bạn vào xem rõ là ai, lập tức nói cho hắn biết mật mã mở cửa, bật giám sát nhà trên điện thoại. Cửa chống trộm nhanh chóng mở ra, ngoài cửa xuất hiện một bóng người. Tôi lập tức nhìn ra người này không phải là Viên Viên, chính là ông già vừa hỏi tôi mượn rượu. Hắn không biết làm sao có được điện thoại của Viên Viên, vừa rồi luôn ở ngoài cửa cầm điện thoại di động nói chuyện với tôi. Thảo nào sau khi tôi đồng ý với Viên Viên đến đây, hắn lập tức rời đi, nói là ông già, thực ra chỉ là vẻ ngoài. Nhưng tay rất nhanh nhẹn, thứ trong tay phát ra ánh sáng huỳnh quang, như một con dao. Hắn đến bên giường tôi, tay giơ dao rơi, đâm 5-6 nhát vào tấm chăn phồng lên. Mặc dù tôi đã bỏ đi, nhưng nhìn những người trong camera giám sát, tay chân vẫn tê liệt. Nếu đó là tôi nằm đó, chắc chắn đã chốt rồi. Bibi nói thật đấy, ông già này là một kẻ giết người. Khi tôi sợ hãi khi xem camera giám sát, đột nhiên phát hiện một chuyện, cột phơi quần áo trên nhà vệ sinh đã biến mất. Giờ này, một bóng người đột nhiên chạy ra từ điểm mù của camera giám sát, dùng một đao đâm vào ông già với tốc độ gần như bay người. Chờ tôi phản ứng lại, lúc đó ông già đã ngã xuống đất. Chất lỏng màu tối bắn tung tóe khắp nơi. Hung thủ giết người xong đột nhiên quay đầu lại, một khuôn mặt trước màn hình. Khuôn mặt hung dữ lộ ra một nụ cười kỳ lạ. Trốn xong chưa? Tôi đến để bắt ngươi. Sau đó hình ảnh giám sát hoàn toàn tối đen. Tôi sợ đến mức nắm chặt điện thoại. Người này vừa mới vào nhà tôi, sau đó lại trốn trong nhà vệ sinh. Hắn và lão già gõ cửa không phải cùng một phe. Có bao nhiêu vụ giết người trong tòa nhà này? Tại sao lại theo dõi tôi? Là giết người bừa bãi. Tại sao anh ấy không làm điều đó khi tôi đang ngủ? Vô số câu hỏi lấp đầy tâm trí tôi. Lúc này điện thoại lại vang lên một tiếng báo hiệu, là từ Bibi. Giờ bạn tin tôi chưa? Tôi lập tức trả lời, làm sao bạn biết được? Anh ấy trả lời rất nhanh, hình như sớm biết tôi sẽ hỏi như vậy. Làm sao tôi biết không quan trọng, điều quan trọng là chỉ có tôi mới có thể giúp bạn. Chuyện tối nay không đơn giản như vậy. Người này lạ thật. Tôi không tin hắn, tôi đã báo cảnh sát rồi. Nếu bạn vô tội, hãy đợi cảnh sát đến. Anh ta gửi một cái emoji cười trộm không trả lời lời tôi. Bạn sống dưới nhà tôi đúng không? Ở nhà không an toàn. Giờ bạn đang ở đâu? Tôi cũng không để số nhà trong nhóm hộ gia đình. Làm sao anh ta biết tôi sống ở tầng nào? Hoặc là hắn đã điều tra tôi rồi, hoặc là hắn đang thử tôi. Rõ ràng chỉ cần ở lại chờ cảnh sát đến là được. Tôi ở đâu không quan trọng. Giờ này, bất cứ ai hỏi vị trí đều có thể là kẻ giết người. Xác định ngươi là hung thủ đi. Tôi trả lời trực tiếp. Anh ta lại gửi một cái nhìn cười trộm. Bạn rất thông minh. Da đầu tôi tê dại. Hắn là hung thủ. Hắn vừa rồi quả nhiên là đang gài vị trí của tôi. Bên kia tiếp tục trả lời, không sợ đối thủ mạnh, chỉ sợ đồng đội ngốc. Tôi không ngốc. Vào nhóm đi. Nói xong tôi bị kéo vào một cuộc trò chuyện nhóm. Bên trong chỉ có 5 người, xem biệt danh đều là trước đây nhìn thấy tôi trong nhóm hộ gia đình. Câu Bân, No, Xanh và Kibi. Tôi hiểu ý của Bibi rồi. Hắn không phải hung thủ. Vừa nãy anh ta đang cố tình kiểm tra tôi. Nếu tôi tiết lộ vị trí, sẽ bị hắn bỏ rơi. Dù sao lúc sinh tử, hành xáo của anh ta cũng có thể hiểu trong được. Quá trình trò chuyện của họ, tôi mới biết được họ vừa gặp phải chuyện ông già gõ cửa. Tôi cũng biết có những kẻ giết người trong tòa nhà. Không phải chỉ có một người đàn ông gầy sao. Còn căng thẳng như vậy, tôi có thể xử anh ta một mình. Tôi đã báo cảnh sát rồi, đừng có rắc rối. Chờ cảnh sát đến là được rồi. Sao hôm nay bạn ngủ muộn thế? No. Bị đánh thức. Xem họ vẫn đang háo hức thử. Tôi đã chụp ảnh trên màn hình vừa rồi, gửi đến nhóm. Hình ảnh một ông già bị đâm chớt, một hình ảnh kẻ giết người đang nhìn vào camera. Có nhiều hơn một kẻ giết người trong tòa nhà này. Người đàn ông gầy kia đã chớt rồi. Chúng tôi là một khu phố ngoại ông, không có gì quý. Sao lại có mấy tên sát nhân? Nếu có tận 2 kẻ, tất cả đừng ra ngoài, chờ cảnh sát. Tôi nghe lời của No. Nghĩ đến chuyện vừa rồi, kẻ giết người này vừa nhập mật khẩu vào nhà tôi. Anh ta còn biết mật khẩu nhà tôi. Tất cả cửa ra vào của tòa nhà số 1 đều là khóa mật khẩu. Hơn nữa, ngay cả khóa ngược cũng có thể mở bằng mật khẩu. Câu nói này gây ra một cơn hoảng loạn. Tôi có thể thấy mọi người đang trốn trong nhà của họ. Pipi không nói gì. Câu trả lời đầu tiên là tin xấu. Vừa rồi tôi nhận được điện thoại, đường nối phía trước sụp đổ. Cảnh sát sẽ không đến trong 1 hoặc 2 giờ nữa. Mọi người rơi vào im lặng. Bây giờ tầng dưới bị khóa rồi. Có một kẻ giết người biết mật mã trong tòa nhà. Kẻ giết người có thể có nhiều hơn một. Cảnh sát chưa đến được. Tôi ngồi trong phòng vệ sinh hẹp. Thu hẹp sự hiện diện càng nhiều càng tốt. Đây là một vị trí tốt. Và đó là khóa chìa khóa. Chìa khóa bên trong là phòng hữu ích. Mỗi tầng đều có một cái. Nhưng tôi không thể gửi thông tin này đến nhóm. Điều này gần như là ngụy trang tránh lộ vị trí của mình. Trong nhóm đã gửi một liên kết, là của Xanh Dương. Tôi chỉ nói, tại sao tên giết người này lại quen thuộc? Tôi đã thấy hắn trên truy nã trước đây. Hóa ra là một tên giết người hàng loạt bỏ trốn. Đã là 10 mấy mạng người trong tay người này. Số tiền thưởng là 50.000 rồi. Trong tiềm thức tôi cũng muốn bấm vào xem, nhưng một cảm giác kỳ lạ đã ngăn tôi lại. Muốn chia sẻ một hình ảnh, hầu hết mọi người sẽ chọn ảnh chụp màn hình. Chia sẻ liên kết rắc rối hơn. Lúc này một tiếng hét đã phá vỡ sự cống hiến. Kẻ giết người lại hành động. Tôi căng thẳng dán lên tường. Tiếng hét ngắn ngủi,
Yên bình trở lại trong tòa nhà. Trong cuộc trò chuyện nhóm lại nổ nối. Tình huống gì? Ai hết vậy? Vừa rồi có ở đó không? Điểm danh đi. 5 người báo cáo riêng biệt, không thiếu một cái. Nhưng tôi lại nhận được tin, Đỏ gửi tin nhắn cho tôi. Trong nhóm có người bị rớt. Tôi lập tức hiểu ý cô ta. Ý cô là có người chớt. Kẻ rớt người đã lấy điện thoại của nạn nhân. Cô ấy gửi một cái gật đầu. Đây cũng là lý do cô ta không nói trong nhóm. Cô nghi ai? Nhưng cô ấy không trả lời tôi ngay lập tức. Liên kết vừa được gửi trong nhóm. Bạn đã nhấn vào chưa? Tôi không bấm vào liên kết đó. Có vấn đề. Cô ta tiếp tục. Tôi cũng chỉ nghi ngờ liên kết đó. Định nhấn thì có người chớt. Bạn không nghĩ là trùng hợp sao? Bây giờ hung thủ đang ở trong nhóm. Chỉ cần tiết lộ vị trí của mình sẽ bị hung thủ tìm đến cửa. Liên kết mà Xanh Dương gửi có thể là một phương thức định vị. Giả sử anh ta có vấn đề, câu nói của Bibi phía sau cũng là đang dụ người tiếp theo bấm vào liên kết. Nghi ngờ, hơn nữa tiếng kêu vừa rồi mặc dù rất ngắn, nhưng tôi cũng nghe thấy rồi. Đây là âm thanh của Nâu. Tôi biết rõ hắn. Âm thanh của Nâu. Lúc này Nâu trong nhóm vẫn đang nói chuyện. Tôi nghĩ về khuôn mặt hung dữ phía sau, một tiếng hét trong lòng. Tiếp tục nói. Không ai trong nhóm có thể tin được. Hay chúng ta phải đoàn kết mặt trận? Tôi chưa kịp trả lời. Tôi nhận được tin nhắn của một Nâu, thông báo đám đông rằng Đỏ đã chớt. Đừng tin bất cứ điều gì hắn nói. Tôi cầm điện thoại tay run lên. Sao anh biết hắn đã chớt? Những gì anh ấy nói khiến tôi hoàn toàn bị che mắt. Tiếng kêu vừa rồi chính là tiếng của Đỏ. Tôi biết rõ hắn. Tiếng hét đó rất ngắn. Thêm vào đó, âm thanh nghe không rõ ràng. Lúc đó không phân biệt được là nam hay nữ. Hai người lại cùng một câu nói. Chắc có người đang nói dối. Rất có thể người này đã bị rớt rồi. Thời gian ngắn như vậy, lại không còn nữa. Một cái bóng của cái chất bao phủ trên đỉnh đầu. Tôi đã có can đảm trong sợ hãi. Tôi không thể tin ai cả. Tôi phải sống. May mà lúc này ở trong phòng vệ sinh rất an toàn. Không phải lựa chọn tin tưởng một người. Tin tức của hai người tôi đều chọn cách im lặng. Nói càng nhiều, càng phơi bày. Bây giờ không thể tiết lộ bất kỳ thông tin nào cho kẻ rớt người. Trong đêm tĩnh lặng, thời gian dường như cũng trở nên rất chậm. Điện thoại trong tay bây giờ chỉ còn 10% pin. Nhưng tôi có điện thoại dự phòng trước khi ra ngoài. Chờ đến khi hết pin hoàn toàn, bạn cũng có thể dùng cái khoảng 10 mấy phút nữa. Đỏ lại gửi cho tôi một tin nhắn. Bây giờ tòa nhà chung cư không biết có bao nhiêu kẻ rớt người. Theo sức mạnh của chúng ta, gặp được hung thủ chắc chắn sẽ chớt. Chúng ta phải ở bên nhau ngay bây giờ. Giờ bạn đang ở đâu? Vị trí là điều cấm kỵ. Tôi vẫn chưa đặt câu hỏi. Tôi nghe thấy tiếng bước chân nặng nề trên hành lang. Đây là tôi rời khỏi nhà hơn nửa tiếng đồng hồ. Âm thanh đầu tiên nghe thấy, tiếng bước chân rất chậm. Hình như còn mang theo thứ gì đó kéo lê trên mặt đất. Cứ vài bước là có thể nghe thấy tiếng gõ mật khẩu. Là hung thủ, hắn kiểm tra từng cái một. Tôi lập tức toàn thân căng thẳng, da đầu tê dại. Phòng vệ sinh này ở cuối hành lang. Nếu anh ta kiểm tra từng cái một, khả năng cao sẽ đến đây. Mặc dù cửa đã bị tôi khóa rồi, nhưng có thể ngăn được bao lâu cũng không ai biết. Tôi thực sự không hiểu những kẻ rớt người này là ai. Tại sao lại đến đây tối nay? Tại sao lại tàn sát người dân? Và tôi có cảm giác như Bibi biết sự thật. Nhưng tôi không chắc. Hắn đứng về phía nào? Vài phút nữa, kẻ rớt người đã kiểm tra 3 ngôi nhà. Tiếng bước chân càng ngày càng gần. Tôi không thể ngồi chờ chết được nữa. Chỉ có thể mạo hiểm đánh bạc. Tôi nằm trên tường, cẩn thận nghe động tĩnh bên ngoài. Khi kẻ rớt người mở cánh cửa tiếp theo, tôi cẩn thận mở cửa phòng vệ sinh. Dưới tiếng mở cửa và tiếng mưa của hắn, tôi mở cửa thuận lợi, chạy từ hành lang về phía tầng 2. Để kiểm chứng giả thuyết của tôi dành thời gian để gọi điện thoại cho Nâu. Tiếng gọi uy chắt lập tức từ hành lang tầng 3. Điện thoại di động của Nâu nằm trong tay kẻ sát nhân. Hắn đã chớt. Vừa rồi khi Đỏ và Nâu xác định lẫn nhau, trong lòng tôi có xu hướng tin vào Đỏ. Trước đây Đỏ đã nói trong nhóm rồi, hắn bị đánh thức vì trời mưa bị rò rỉ nước. Người thuê nhà bị rò rỉ nước chắc phải ở trên tầng cao nhất. Mà tiếng hét vừa rồi mặc dù không phân biệt được nam nữ, nhưng tôi có thể nghe rõ. Hắn ở dưới nhà tôi, đó là tầng 2. Nếu một trong hai người đang nói dối, đó là Nâu. Vì vậy, tôi sẽ mạo hiểm để xác minh. Trong khi đó, điện thoại tôi để trong phòng cũng đổ chuông. Đây là đồng hồ báo thức tôi vừa đặt trước. Có thể trì hoãn hung thủ một chút thời gian. Chắc chắn rồi. Tiếng bước chân ở hành lang đang tiến về phía phòng chị. Tôi nhanh chóng tận dụng thời gian này, tìm một nơi ẩn náu trên tầng 2. Cửa hai bên hành lang đều bị mở. Có người từ ngoài cửa là có thể nhìn thấy thi thể bên trong. Tất cả đều đóng băng nỗi sợ hãi trước khi chớt. Đặc biệt là trong đêm, tôi cầm giày trong tay, không dám phát ra âm thanh, nơi mà kẻ rớt người sẽ không tìm thấy. Kẻ rớt người sẽ không tìm kiếm nữa. Khi tôi sắp tuyệt vọng, ánh sáng trong đầu, kẻ rớt người sẽ không tìm kiếm nữa. Là người chớt sao? Tôi lập tức chọn một căn nhà bên cạnh. Chủ nhân là một cô gái trông bằng tuổi tôi. Thi thể nằm trên ghế sofa trong phòng khách. Tôi nhìn anh ta, sau đó nhanh chóng cởi quần áo của cô ta, cuốn cô ta lại, ném ra khỏi ban công. Không còn sợ hãi trước cái chớt nữa. Trong đầu chỉ có một niềm tin, tôi phải sống sót. Đây là tầng 2, dưới lầu là bùn, có mưa lớn che phủ, không có gì to tát cả. Tôi mặc quần áo của cô ấy vào, nằm trên mặt đất theo tư thế của hắn, cải trang thành một cái xác. Trước đây, dù là nhốt hung thủ trong nhà vệ sinh hay là lừa vào phòng vệ sinh, tất cả đều là khiêu khích hắn. Hắn chắc chắn sẽ không bỏ qua cho tôi. Trốn ở đâu cũng có khả năng bị tìm thấy. Tôi chỉ có thể đánh cược rớt người bừa bãi.
Có lẽ không nhớ được người mình đã rớt. Mười mấy phút trôi qua, bên ngoài không có động tĩnh gì, cửa mở rộng. Trong nhà tối đen, tôi nhắm mắt lại. Chỉ có thể nghe thấy nhịp tim mạnh mẽ của chính mình. Thật sự có thể tránh được không? Chiếc điện thoại dự phòng trong túi tôi bỗng nhiên rung lên. Tôi nhanh chóng lấy ra và sẵn sàng tắt âm báo. Nhưng lại thấy một tin nhắn trên bàn làm việc. Mày nghĩ mày có thể trốn thoát bằng cách giả làm xác chết à? Da đầu tôi nổ tung. Lập tức nhìn xung quanh, hắn biết tôi đã làm gì. Có màn hình ở đây. Trước đây hắn đã giúp kẻ giết người gửi liên kết. Tôi đã nghi ngờ hắn là hung thủ. Nếu kẻ giết người có thể biết nơi ở của tôi, vậy tôi trốn ở đâu cũng vô dụng. Như thể hắn biết tôi đang nghĩ gì. Tin nhắn thứ hai được gửi đến. Yên tâm, tôi không phải là người thuộc bên kia. Nghĩa là sao? Hắn dường như có khả năng đọc suy nghĩ. Không cần tôi hỏi, hắn có thể trả lời ngay lập tức. Bạn không cần biết người đó muốn gì, bạn chỉ cần hiểu. Chỉ có tôi mới có thể giúp bạn sống sót. Tôi biết hắn có thể nhìn thấy một lời chế nhạo trong không khí. Đừng giả vờ nữa. Nâu vừa rồi là do bạn rớt chết. Ngươi sẽ giúp tôi ư? Vừa rồi hắn kéo mọi người vào trong nhóm. Nếu không phải lời nói của anh ta khiến mọi người mất cảnh giác, Nâu có thể không nhấp vào liên kết đó. Anh ấy gửi một biểu cảm cười trộm. Đồ ngu thì đáng chết. Tôi thích người thông minh. Hắn đây là trực tiếp thừa nhận hắn cố ý. Trong lòng tôi bỗng nhiên dâng lên một loại phẫn nộ bị lừa gạt, hơn cả sợ hãi. Mai là ai? Chờ một chút. Khi tôi nghĩ sẽ không còn tiếng vọng nữa, anh ấy đã trả lời tôi là người giúp bạn, mau rời 210. Hắn đang xuống, nếu bạn bật đèn, sẽ thấy phòng khách toàn là dấu chân máu của bạn. Nhìn thấy câu này tôi lập tức xoay người làm. Nhìn qua ánh sáng của điện thoại cạnh ghế sofa, quả nhiên có mấy dấu chân. Vừa rồi tôi không phát hiện ra, máu của chủ nhân 210 khắp nơi. Chỉ cần bước lên sẽ để lại dấu vết. Trong lòng tôi lạnh lẽo. Trên cầu thang có tiếng bước chân lờ mờ, thời gian gấp. Tôi chạy ra khỏi phòng 210, phòng 212, lau khô máu trên chân, đến phòng 225 ở cuối hành lang. Toàn bộ quá trình mất chưa đầy 1 phút. Tôi nghe thấy tiếng bước chân ở hành lang. Kẻ giết người, kiêu ngạo chưa bao giờ che giấu động tĩnh phát ra. Hắn đến rồi, tôi không có nhiều thời gian. Tôi lấy điện thoại dự phòng gọi lại số báo động. Hỏi còn bao lâu nữa mới đến được đây? Cảnh sát nói đường bị sập. Đường vòng mất hơn 1 giờ, để tôi đóng cửa lại. Đừng có xung đột trực tiếp với hung thủ. Tôi bất đắc dĩ cúp điện thoại. Đây là khóa mật khẩu, khóa ngược không hợp lệ, như thể mọi thứ đã được chuẩn bị cho tối nay.